các bạn ơi, lại là mình đây. Các bạn đang xem kênh Tài Kivo. Hôm nay thì mình đi khám phá một vòng ở London. Điểm đầu tiên hôm nay mình sẽ đến là cung điện Buckingham. Ôi trời, đang mưa các bạn ơi. Ôi, mình phải lấy cái ô che mưa đã. Các bạn theo chân mình nhé. Bạn ơi, rất là nhiều người đang ra cung điện Buckingham các bạn ạ. Bây giờ hơn 10 giờ sáng. Ngoài trời đang mưa nhỏ. Mọi người ra tại vì tí nữa khoảng 11 giờ thì có cái lễ đổi gác các bạn. Giống như là kéo cờ với hạ cờ ở nhà mình ấy. Thì mọi người đều muốn ra theo. Không biết là mình có ra kiếm được chỗ nào đứng không. Các bạn ơi, mình đã đến cái cung điện Buckingham rồi các bạn ơi. Cung điện quan trọng bậc nhất của nước Anh này. Rất nhiều người đang đứng chờ. Quá đông rồi các bạn ơi. Cung điện Buckingham là một dinh thự của vua hoặc nữ hoàng Vương quốc Anh ở London, nơi ở chính thức và cũng là nơi làm việc chính của Hoàng gia Anh. Cung điện này được xây từ những năm 1703 cho công tước Buckingham và được 3 công viên bao bọc, trong đó công viên nổi tiếng Hyde Park. Nó được xây dựng để phục vụ cho sự kiện đặc biệt đất nước và cho Hoàng gia Anh. Cung điện Buckingham chính thức trở thành nơi làm việc của Hoàng gia Anh khi nữ hoàng Victoria lên ngôi năm 1837. Cung điện Buckingham là biểu tượng và là nhà của chế độ quân chủ Anh. Đó là nơi để trưng bày rất nhiều tác phẩm nghệ thuật và thu hút được rất nhiều khách du lịch. Đây là một địa điểm quy tụ người Anh trong những điểm ăn mừng của đất nước cũng như thời đất nước rơi vào khủng hoảng. Nữ hoàng Anh và các thành viên khác trong hoàng tộc sẽ tiếp đãi khách và tổ chức những nghi lễ long trọng tại đây. Cung điện Buckingham có diện tích sàn 77.000 m² và có tất cả 19 phòng khách, 52 phòng ngủ dành cho khách và các thành viên trong hoàng gia, 78 phòng tắm, 188 phòng dành cho nhân viên của cung điện, 92 phòng làm việc. Tương tự như người Hà Nội tự hào về lễ thượng cờ trên quảng trường Ba Đình vào mỗi buổi sớm, thì người dân Anh cũng rất hãnh diện về nghi thức đổi gác hàng ngày trước cung điện Buckingham mà rất nhiều du khách khắp nơi trên thế giới luôn háo hức mong chờ được tận mắt chứng kiến. Đây không chỉ là một nghi thức đổi gác thông thường mà đã trở thành một hoạt động văn hóa thường nhật đầy cuốn hút. Tại cung điện Buckingham, phiên đổi gác diễn ra vào lúc 11 giờ 30 sáng. Nghi thức được tổ chức hàng ngày từ tháng 5 đến tháng 7 và cách nhật trong những tháng còn lại trong năm. Tuy nhiên, cung điện Buckingham không phải nơi duy nhất có nghi thức đổi gác. Ở đài Windsor Castle, nghi lễ đổi gác được tổ chức vào lúc 11 giờ sáng hàng ngày. Trong những ngày trời mưa thì nghi thức đổi gác không diễn ra. Trong phiên đổi gác luôn có một đội quân nhạc đi kèm. Người ta có thể chơi đủ mọi thể loại nhạc như diễu binh cho tới nhạc phim và thậm chí là cả những bản nhạc pop đang nổi. Khi nữ hoàng có mặt trong cung điện, luôn có 4 lính gác đứng trước cửa cung điện, và khi nữ hoàng đi vào, chỉ có 2 lính gác. Khi các lính gác làm nhiệm vụ, họ được tuyển chọn từ một trong 5 trung đoàn bảo vệ của quân đội Anh: lính gác Scotland, lính gác Ireland, lính gác xứ Wales, vệ binh hoàng gia và lính gác Coldstream. Cả 5 lực lượng này tuy đều có chung trang phục truyền thống là áo chẽn đỏ và mũ lông gấu, tuy nhiên vẫn có thể nhận ra họ là thuộc đơn vị nào dựa trên số nút áo, màu sắc và số lượng lông vũ gắn trên mũ. Ví dụ, lực lượng lính gác Scotland chỉ có 3 nút áo và không có lông vũ trên mũ, trong khi lực lượng lính gác xứ Wales lại mặc quân phục có 5 nút áo và có lông vũ màu xanh trắng gắn phía bên trái mũ.
Xong rồi các bạn ơi, vẫn còn rất đông người ở đây. Đây là platform 93/4 nhá, trong Harry Potter này các bạn ơi. Rất nhiều người đang đứng lên chụp hình này. Bên cạnh cái platform 95 có cửa hàng Harry Potter Shop nha. Rất đông mọi người vẫn đang đứng chờ xếp hàng để nhận chụp hình nha. Everything I'm doing is just pushing with my hands. Phía trước mặt mình đấy là London Eye, cái vòng quay cao đấy các bạn. Tuy nhiên để dán lên cái vòng quay thì hơi chát các bạn ạ. 20 mấy cái bảng đấy. Vòng quay nằm bên bờ sông nên là ngồi đấy thì có thể ngắm được thành phố London từ trên sông, từ trên cao. Đây là London Eye các bạn nhé. Mình xoay mặt trời đây. Các bạn ơi, có rất là đông người đang đứng chờ này vào vòng quay này các bạn này. Du khách Trung Quốc rất nhiều. Cái tòa tháp Big Ben kìa, nhưng mà nó đang bị bao kín lại. Không bao giờ mới xong, 2020, 2021 thì đó nó mới xong các bạn ạ. Ai mà đi London thời điểm này thì các bạn không nhìn được cái tháp Big Ben đâu, giống như mình đó, vua mình. Các bạn ơi, mấy con quỷ Hải Âu này nó tranh nhau phụ nước ăn. Ôi, nó hỏi cả họ là nó đến các bạn ơi. Anh cả bị chim bồ câu nữa này. Big Ben là tên đầy đủ của tháp đồng hồ. Cung điện Westminster là một cấu trúc tháp đồng hồ mặt đông bắc công trình nhạc quốc hội ở Westminster, London. Mặc dù được biết đến rộng rãi với cái tên Big Ben, nhưng thực ra tên này chính là tên cái chuông nặng nhất 13,5 tấn trong 5 cái chuông điểm mỗi 15 phút, mỗi lần đặt bên trong tháp. Còn ở đây có taxi này, không phải taxi, xích lô các bạn nha. Cái xích lô này cảm giác thấy như Hà Nội ấy. London là như Hà Nội các bạn ạ. Góc phố này khá là đẹp này. Bạn ơi, phía này là khu vực Westminster nha. Rất là đông người. Đây cung điện này các bạn ơi. Mà cung điện này đang sửa chữa này. Và đây đường phố nào mình thấy rất là đông này. Khu vực trung tâm đông nghẹt người các bạn ạ. Đây là tháp Big Ben huyền thoại này các bạn. Cung điện ở phía bên này họ đang tu sửa hết các bạn ạ. Người chả xem được cái gì hết, xem được mỗi người thôi. Đây các bạn ơi, ngay này có cái tòa tháp này đấy. Tòa tháp này họ không bao phủ cái gì hết này, không có rào ráo này, một chút thôi. Bạn ơi, đây là Chinatown.
Các bạn ơi, chỗ này là điểm hẹn các bạn ạ. Ở London có rất là nhiều những cái tour miễn phí các bạn. Vào họ chọn cái địa điểm này đấy, để chỗ rất nhiều cầu này. Làm điểm hẹn để đón khách các bạn. Bạn ơi, bây giờ mình đang lên đài Thiên Văn Greenwich các bạn ơi. Trời lại mưa quá. Đài nó ở trên đồi các bạn, bây giờ phải leo đồi đây. Các bạn ơi, ở phía trên đồi đấy, đài Thiên Văn Greenwich các bạn. Kinh tuyến số 0 nó chạy qua từ đấy các bạn ơi. Đứng ở chỗ này nhìn xuống thành phố đẹp quá này. Mỗi tội bây giờ trời đang mưa. Các bạn ơi, mình sẽ lên chỗ này đây để đến kinh tuyến số 0 các bạn nha. Đây con đường mà mình sẽ lên đây. Ôi con cụ già cụ ơi, chống gậy cụ đi kìa. Trời, khâm phục cụ quá. Con cháu của tao phi phò nhưng mà cụ chống gậy cụ vẫn đi được. Các bạn ơi, mình đã đến đài Thiên Văn Greenwich rồi các bạn ơi. Bây giờ mình đã nhìn thấy biển đấy rồi. It's one of the best, so we were just on later. Mình sẽ phải đi theo đường này để cửa vào này. Ai, mình đã vào rồi bạn ơi. Kinh tuyến số 0 được chọn là đường kinh tuyến đi qua đài Thiên Văn Hoàng gia Greenwich. Tuy nhiên vị trí thật thì cách đó 102,5 mét về phía đông. Bạn ơi, đây đường đi chuyển gốc nha. Đây tuyến số 0 này. Đấy, rất nhiều nơi chụp hình. Royal Observatory Greenwich là đài thiên văn được xây dựng vào ngày 10 tháng 8 năm 1675 trong thời vua Charles II của Vương quốc Anh. Cũng trong thời gian này, vua Charles II cũng đặt ra chức danh mới là Astronomer Royal hay nhà thiên văn hoàng gia với nhiệm vụ là tính toán chi tiết sự chuyển động các thiên thể, đo đạc vị trí các ngôi sao trên bầu trời và xác định tính cách chính xác các kinh tuyến nhằm phục vụ quá trình định hướng trong hàng hải. Tuy nhiên để có thể ghé thăm đường kinh tuyến số 0 và chụp ảnh thì nó thì không dễ dàng tí nào các bạn ạ. Các bạn sẽ phải mua vé. Vé để vào thăm đài thiên văn Greenwich đối với người lớn bình thường là giá 14 bảng. Và các bạn có thể mua vé trên website mà mình để hiện dưới màn hình các bạn. Ngoài ra thì họ có thể giảm giá cho sinh viên nếu các bạn là sinh viên mà mình mang theo thẻ sinh viên, hoặc là nếu mà các bạn trẻ từ 16 đến 24 tuổi thì mình được giảm giá hơn. Bạn ơi, mình đã ghé thăm xong cái kinh tuyến số 0 này các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đi bộ ra điểm dừng xe buýt để đi tiếp một điểm nữa. Ở đây rất thích các bạn ạ. Chỗ công viên này cây cối xanh tươi mát mẻ quá. Khác hẳn là khu vực thành phố đông đúc. Bạn ơi, đây là telephone nha. Đấy, gồm cái điện thoại đỏ truyền thống đây. Bên trong vẫn hoạt động các bạn nha. Đây mình đi sang bên này nha. Đấy. Bên trong vẫn hoạt động nha, vẫn máy móc nguyên si nha. Bây giờ đã là gần 6 giờ tối các bạn ạ. Bây giờ mình đang đi bộ trên cái đường cầu tháp Tower Bridge. Mình trên đường cầu tháp thì tính là cầu tháp này. Mình đang đứng chờ đèn đỏ các bạn ơi. Xe bên này được cái là đi khác hẳn là mình luôn. Họ đi bên trái các bạn ạ. Mấy nước họ đi bên trái đó, Singapore, Malaysia. Cầu tháp London, tiếng Anh là Tower Bridge, là một công trình kết hợp cầu treo với cầu nâng. Cầu có thể mở ra cho tàu thuyền lớn đi qua, bắc qua sông Thames tại London.
Cây cầu được hoàn thành năm 1894, nằm liền với tháp London, trở thành một biểu tượng nổi tiếng gắn liền với thành phố London và nước Anh nói chung. Tuy nhiên, cây cầu này hay bị nhầm lẫn với cầu London Bridge nằm cách đó không xa. Cây cầu dài 244m với hai ngọn tháp cao 65m. Nhịp cầu chính dài 61m nằm giữa hai tòa tháp, được tách ra nhờ hai máy nâng, có thể nâng lên tạo thành một góc 83 độ đủ cho tàu bè qua lại. Mỗi máy nâng nặng 1.000 tấn, được làm đối trọng để giảm thiểu lực và có thể nâng lên trong vòng 5 phút. Nhịp cầu hai bên là hai cầu treo, mỗi bên dài 82m, có dây treo móc vào các trụ đá hai bên và luồn qua dây treo nối với đường đi bộ bên trên. Đường dành cho người đi bộ hai bên cách mặt sông 44m vào thời điểm được nước lên. Tại đây du khách được ngắm cảnh London từ trên cao và có thể tìm hiểu lịch sử và các hoạt động cây cầu. I just don't understand if more money's coming in, doesn't his percentage go down? Cảm ơn các bạn đã xem video này của mình. Đừng quên để lại những bình luận ở phía dưới các bạn nhé. Và hãy nhấn nút đăng ký màu đỏ phía dưới đó để đón xem các tập tiếp theo của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Tạm biệt.